Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một miếng lót bàn với họa tiết caro như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu bò nặng 50g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 3 cuộn với 3 màu khác nhau. Và cái móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần thân. Thì để móc trước là các bạn sẽ dùng len màu xanh tím đậm này và lấy mũi đầu tiên, và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Trước là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 55 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 55 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi giả kép bằng cách là bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai này và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục các bạn lại móc lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc đơn đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã có được một mũi giả kép như thế này rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp, móc liên tục 3 mũi móc kép trên 3 chân mũi. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, vừa móc lên một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu xanh tím nhạt. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ quấn len bên kim một vòng, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, kéo len qua lần thứ nhất. Sau khi đã có hai đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ để len màu xanh tím đậm qua một bên, sau đó dùng len màu xanh tím nhạt và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua hai đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã đổ màu len xong rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu xanh tím nhạt này, đâm kim móc vào 5 chân mũi kế tiếp, móc liên tục 5 mũi móc kép trên 5 chân mũi. Còn đối với len màu xanh tím đậm thì các bạn sẽ lòng vào các chân mũi trong quá trình móc cho mình. Và ở mũi móc kép thứ 5 này các bạn sẽ vừa móc lên mũi móc kép và vừa đổi sang len màu xanh tím đậm cho mình. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi, sau đó thì kéo len qua lần thứ nhất. Sau khi đã có hai đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng len màu xanh tím đậm kéo len qua hai đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã đổi màu len xong rồi. Với len màu xanh tím nhạt thì các bạn lại tiếp tục nẹp vào các chân mũi móc kép trong quá trình móc. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là cứ 5 mũi móc kép thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần. Và cách đổi thì như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi mà các bạn đang có là 55. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi giả kép, và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Tiếp theo đó bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len một lần, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một chân mũi cuối cùng như này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu xanh tím nhạt, và cách đổi màu len sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Ở dòng thứ ba này thì các bạn sẽ đổi vị trí màu len, đó là các bạn sẽ móc màu xanh tím nhạt trước rồi đến màu trắng. Còn đối với len màu xanh tím đậm các bạn sẽ để sang một bên và đổi màu len cho các dòng tiếp theo. Và cụ thể cách móc dòng thứ ba sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi giả kép, và bắt đầu từ chân mũi thứ hai trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi thứ tư. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ tư rồi, tiếp tục đến chân mũi thứ năm các bạn sẽ vừa móc lên một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu trắng, và cách đổi sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau khi đổi màu lên xong rồi thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại các bước tương tự giống như là dòng thứ nhất, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên một lần, và các bạn sẽ đổi màu lên xen kẽ giữa màu xanh tím nhạt và màu trắng, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và để móc dòng thứ tư trước hết là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi giả kép. Tiếp tục bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên một lần, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ tư và còn lại một chân mũi cuối cùng như này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu xanh tím đậm, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ năm. Bởi dòng thứ năm này thì các bạn sẽ đổi màu lên xen kẽ giữa màu xanh tím đậm và màu xanh tím nhạt. Còn đối với len màu trắng các bạn sẽ để sang một bên, đổi màu lên cho các dòng tiếp theo. Và bắt đầu từ dòng thứ năm trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước theo thứ tự từ dòng thứ nhất cho đến hết dòng thứ tư. Đó là cứ 2 dòng thì các bạn sẽ đổi vị trí màu len một lần, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 14. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền, và ở phần thân này gồm có 4 cạnh, và để móc được phần viền thì các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất qua cạnh thứ hai đến cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cạnh thứ nhất trước nha. Bước đầu đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của cạnh thứ nhất, sau đó dùng len màu trắng và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích,
Và ở mỗi góc của mỗi cạnh hình chữ nhật này các bạn sẽ tăng lên 2 chân mũi. Vì vậy các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này, móc liên tục 3 mũi móc đơn cùng một chân. Như vậy là các bạn đã tăng xong 2 chân mũi rồi. Với cái chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc cạnh thứ nhất và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần góc thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc liên tục 3 mũi móc đơn cùng một chân. Và như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi, tiếp tục là đến cạnh thứ hai. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nào của cạnh thứ hai thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần giữa của mũi móc kép và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép. Như vậy ở cạnh thứ hai này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, với cạnh thứ ba thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là cạnh thứ nhất, và cạnh thứ tư thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là cạnh thứ hai. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần viền và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 172 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ hai, đâm kim móc vào chân mũi thứ ba này, móc liên tục 4 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ tư, đâm kim móc vào chân mũi thứ năm này và móc một mũi dời. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước từ chân mũi thứ hai cho đến hết chân mũi thứ năm với các chân mũi còn lại. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Sau đây các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một miếng lót bàn với họa tiết caro như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.